Chuyện về những dòng nước Xuân Quỳnh. Cơn mưa từ trên ngàn đổ xuống muôn tán lá, lá chốt xuống chân gừng thành ngọn nguồn đoàn tụ. Nguồn nghe lời của gió kể chuyện về biển khơi, những khao khát không nguôi, những nhớ mong không dứt, những đại dương bão táp, những quần đảo cô đơn, ngôi sao biển chiều hôm trên bãi hà hoang vắng. Nước cồn cào hương nước, nguồn khát tìm biển khơi, băng qua trăng núi dài, băng qua nghìn rừng thẳm. Nghe nước tìm về biển, ngàn đá cũng đi theo, những phù sa rong rêu cũng đi theo cùng nước. Qua cánh rừng thứ nhất, những tảng đá đầu tiên chợt dừng lại nằm yên, đá xin buồn ở lại vì con đường xa ngái, biết là đâu đến đâu mà biển ở phương nào, tìm bao giờ cho thấy. Nước cứ đi đi mãi qua cánh rừng thứ hai, hãy dừng lại đây thôi, tiếng kêu những hòn cuội, chúng tôi xin ở lại không còn sức nữa đâu. Hỡi dòng nước thân yêu, cho gửi lòng đến biển. Nước lại đi mãi miết, qua cánh rừng thứ ba, qua cánh rừng thứ tư, thứ năm, rồi thứ sáu. Những rong rêu trụ lại, trong các ngách, các khe, những cành củi theo đi, trôi dạt vào huyện nước. Không bao giờ thấy mệt, là những hạt phù sa cứ cùng nước trôi đi, làm những làng, những bãi. Nước cứ đi, đi mãi, không còn nhớ thời gian, là tháng mấy lần trăng, năm mấy mùa bão gió. Nước cũng không còn nhớ mình sinh ra khi nào, nước chỉ nhớ một điều, đi tìm cho được biển. Bỗng một ngày hiển hiện, lóa mắt trước mênh mông, đó là nơi dòng sông, hòa vui khi gặp biển, mà chẳng bao giờ hết, biển nhận đến vô cùng, những khao khát dòng sông đổ vào lòng của biển, mà chẳng bao giờ hết, dẫu đã gặp biển rồi, nước vẫn cứ khôn nguôi, mãi tìm về với biển.